Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Khô bò là món ăn khoái khẩu của rất nhiều người bởi hương vị thơm ngon đặc trưng, rất tiện dụng, không mất nhiều thời gian chế biến, dùng để nhâm nhi với chút rượu bia rất là bắt, với chút bí quyết để cho ra thành phẩm khô bò có màu đẹp nè, hương vị thơm ngon. Khô bò dai dai, hòa quyện cùng hương thơm của các gia vị khác thấm đậm trong từng thớ thịt, thật là hấp dẫn. Bạn nào chưa đăng ký hãy bấm đăng ký để xem nhiều video mới của mình nha. Nào, mời mọi người cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu để làm khô bò, các bạn xem bảng nguyên liệu mình có để rõ ở đây nhé. Để làm khô ngon nên chọn thịt thăn hoặc đùi, ngon nhất là phần trong của đùi. Những người bán thịt thường gọi là thịt đùi bít tết, tiếng Anh gọi chung phần thịt đùi và mông là round steak. Phần này có khổ thịt dài, bề ngang to, thịt săn chắc. Như thế khi làm khô sẽ ngon và đẹp mắt hơn. Chọn thịt phải tươi mới nè, có màu đỏ hồng tự nhiên của thịt, không sạm hay tái màu nha, không có mùi hôi nữa. Sau khi mua về các bạn sơ chế bằng cách dùng muối và chanh chà sát xung quanh miếng thịt rồi rửa lại cho thật sạch. Dùng khăn sạch hoặc khăn giấy chậm thật khô nước để thịt bò được khô ráo nhé. Trước khi tiến hành cắt thịt các bạn cho vào ngăn đông khoảng 40 phút cho thịt định hình sẽ dễ cắt hơn. Và bây giờ mình sẽ cắt thịt nè. Mình sẽ cắt theo xới dọc, bề dày khoảng 5 đến 6 mm cho một miếng. Cố gắng cắt thành từng miếng đều nhau để thịt bò được khô đều khi sấy. Dao phải bén thì cắt thịt mới ngon nha các bạn. Đây là mình cắt như vậy nè các bạn, và mình đã cắt xong rồi. Bây giờ mình sẽ sơ chế phần tỏi, ớt và gừng này mình sẽ xay hoặc là băm nhuyễn. Còn phần sả thì mình sẽ cắt khúc ra và cho vào máy xay. Các bạn có thể băm nhỏ cũng được, nhưng mình thấy khi xay sả sẽ tạo xớ chứ không cắt rời ra như là băm. Việc này sẽ làm thành phẩm khô bò trông đẹp và hấp dẫn hơn là băm sả. Bây giờ mọi thứ mình đã chuẩn bị xong. Mình sẽ tiến hành ướp thịt này, bỏ tất cả các gia vị vào trong tô. Chúng ta nên trộn riêng gia vị thành hỗn hợp trước, rồi mới ướp vào thịt bò, sau đó mới cho sả vào. Việc này giúp bảo đảm gia vị phân tán đều, thấm sâu vào thịt hơn và tránh không bị sả hút quá nhiều gia vị. Các loại gia vị bột này các bạn có thể tìm mua ở các cửa hàng gia vị lớn, ở các chợ sẽ có, hoặc có thể tìm mua online. Còn nếu không có nữa các bạn có thể mua gói gia vị dùng để nấu bò kho để thay thế cũng được nha. Trộn đều tất cả các gia vị lại với nhau trước khi ướp nha. Cho hết hỗn hợp gia vị vào thịt nè. Dùng tay trộn đều và massage để thịt được ngấm đều gia vị. Nhớ đeo bao tay vào nhé các bạn. Lưu ý là những gia vị bột tạo mùi thơm, các bạn cho vừa đủ như trên bảng nguyên liệu nhé. Không cho nhiều quá, khô sẽ bị gắt đấy. Cuối cùng cho sả vào và trộn một lần nữa để sả bám đều lên miếng thịt. Bọc ráp kín rồi cho vào ngăn mát tủ lạnh từ 10 đến 12 tiếng cho thịt đủ thấm nhé. Và đây là thịt bò ướp qua một đêm, mình sẽ đem đi sấy khô.
Bây giờ mình sẽ sấy trong lò nướng ở nhiệt độ thấp nhất. Hé cửa lò. Bây giờ thì nhiệt độ trong lò khoảng 55 độ C đó các bạn. Mình sấy từ 3 tiếng rưỡi đến 4 tiếng tùy theo độ dày mỏng của thịt nhé các bạn. Sấy liên tục trong 3 giờ. Sau đó cho khô nghỉ 1 giờ rồi sấy tiếp nhé. Nhớ trữ khô sau mỗi giờ sấy. Các bạn nào không có lò sấy có thể phơi dưới nắng to. Mình sẽ phơi trong 2 đến 3 ngày nắng. Nhớ trữ khô sau vài giờ để khô được ráo đều hai mặt. Dùng khăn the hoặc vải mùng che lại để tránh côn trùng bâu vào nha. Lưu ý mỗi ngày khi phơi nắng xong các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản. Không bịt kín, cứ để khô thoáng như vậy, giống như sấy lạnh vậy đó. Ngày sau đem đi phơi tiếp nhé. Việc bảo quản này quan trọng lắm, giúp khô không bị chua nhé các bạn. Và đây là thành phẩm khô đã sấy xong nè. Màu sắc đẹp, xả ớt bám đều lên miếng khô. Khô rất thơm nha. Và vẫn giữ được độ dẻo mềm chứ không khô ráp nha. Bây giờ mình sẽ đem đi nướng sơ trên bếp ga hoặc cho vào lò vi sóng khoảng 40 giây. Khô chín hẳn rồi mới dùng nha. Các bạn có thể sấy ở nhiệt độ cao cho khô chín hẳn cũng được, nhưng mình thấy không ngon bằng chỉ sấy cho khô thôi. Khi ăn nướng sơ lại, các gia vị bốc lên thơm lừng và khô vẫn giữ được chất ngọt tự nhiên của thịt bò. Sau khi nướng xong mình xé khô ra thành sợi rất là dễ dàng nè. Nhìn bên trong có màu đỏ nâu tự nhiên của thịt khi được làm chín. Nhìn ngon quá. Rưới lên một ít nước cốt chanh dùng sẽ ngon hơn đó các bạn. Chanh sẽ giúp trung hòa các vị lại với nhau, làm món khô trở nên thơm và hấp dẫn hơn. Mời các bạn dùng thử với mình nhé. Khô có độ dẻo dẻo, dai dai, hòa quyện cùng mùi thơm của các gia vị thấm vào trong từng thớ thịt, nhưng vẫn không làm mất đi mùi thơm ngọt tự nhiên của thịt bò. Vị mặn mặn, ngọt ngọt, cay cay và chua nhẹ, kích thích vị giác quá, ăn mà phát ghiền luôn các bạn ơi. Bạn nào thích cay nữa thì chấm thêm tương ớt, nhâm nhi với chút rượu bia thì tuyệt. Cách bảo quản: cho khô vào 2 lớp túi ni lông từng phần nhỏ hoặc vào hộp, đóng chặt, bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Lưu ý là nên sử dụng hết trong vòng 1 đến 2 tháng để bảo đảm về chất lượng thịt. Duy có cách hút chân không sẽ giúp giữ thịt được lâu hơn. Chúc các bạn thành công. Đừng quên bấm like và chia sẻ cho bạn bè và người thân. Bạn nào chưa đăng ký, hãy bấm nút đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video mới của cô Ba nhé. Cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.